thể mất tất cả, nhưng sẽ không bao giờ mất em. Cô ấy sẽ là cô ta. Đời không có đơn giản như mày nghĩ đâu. Anh có biết là tôi đã đánh đổi bao nhiêu thời gian để có được sự bình yên hay không? Đàn bà sợ thiệt. May là mình không lấy vợ. Làm người phải ngẩng cao đầu, không sợ hãi. Bao giờ thì anh mới dừng lại? Tôi không muốn làm kẻ đồng lõa.